Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Tát đáp đáp chỉ tay lên bản đồ, đây là đường thông đến Ba Tư thông thường dùng cho thông thương, quay lưng lại với Trung Nguyên các người, đóng binh rất ít. Chị Hoàng liền nói, nhưng muốn đến hướng này thì phải đi đường vòng, người Man vẫn ở phía đông nhìn chằm chằm như hổ đói, đại quân đi về hướng tây. Há chẳng phải đem Trung Nguyễn bỏ đó cho bọn chúng đánh sao? Tát Đa Đa nghe vậy suy nghĩ một lúc rồi nói, nếu ngài tin ta, thả ta đến trung lộ quân tác ta, ra cùng với lãnh quân tướng quân nói chuyện, đó là A Can của ta, nếu người ấy biết ta còn sống, nhất định sẽ nghe ta. Từ Tranh vội lên tiếng, hoàng thượng không thể, nữ tử này hiểu rõ tình hình quân ta, thả cô ta đi, chính là tự bán mình rồi. Chị Hoàng vội giơ tay ngăn cản Từ Tranh nói tiếp, rồi quay sang Từ lão tướng quân hỏi nhỏ, A Can là gì, nghĩa huynh? Chị Hoàng liền nói, ngươi chuẩn bị thuyết phục hắn cùng chúng ta nhất đồng tấn công Vương Đình sao? Tát đáp đáp dầu dĩ đáp, không, ta kêu bọn họ giả làm đông lộ quân đánh lén người Mán. Trước hết để người Mán cùng thân binh của Cát Cát đánh nhau, đồng thời mở trung lộ, mời các ngài vào thẳng Vương Đình. Nghe vậy ai cũng ngỡ ngàng. Nữ nhân này không đơn giản. Rồi chị Hoàng nói, ngươi không sợ trẫm trực tiếp hủy luôn tác ta? Tát đáp đáp khẽ cười, sợ sao lại không sợ, nhưng ta cũng chẳng còn gì rồi, so với việc làm một vũ cơ không rõ minh sẽ sống chết trong góc nào, ta thà rằng kéo tất cả quý tộc tác ta chết cùng ta. Rồi Tát đáp đáp hành lễ, ít nhất người sẽ lưu lại người chị tộc của ta. Chị Hoàng nghe vậy liền đồng ý, tốt, trẫm sẽ để ngươi gặp hắn. Mấy ngày sau trong quân doanh quân tác ta, chị Hoàng và biểu ca Tát đáp đáp ngồi nói chuyện, hai người bốn mắt nhìn nhau đầy thù địch. Chị Hoàng quay sang hỏi Tát đáp đáp, cái gì nhỉ? Tát đáp đáp cười đáp, bốc hỗn, đây là hoàng đế của thần. Chị Hoàng liền tự giới thiệu, ta là Tiêu Cẩm Vân. Bốc hỗn mặt mày hung dữ lên tiếng, ý chẳng muốn hợp tác, lời của người Hán không đáng tin, trước đây nói chỉ cần đưa hồn tiêu thì sẽ giúp bọn ta đánh đuổi người Mán. Kết quả các người chẳng làm gì cả. Chị Hoàng hỏi lại, kẻ nào đã lấy hồn tiêu đi? Tát đáp đáp liền kể, cũng là vương tộc các người, trước đây cũng có qua lại với phụ vương ta. Chị Hoàng khẽ cười, suy nghĩ hồi lâu, hoàng tộc hồn tiêu. Rồi khi thế nói, Bốc hãn, ngươi tưởng trẫm đang cầu ngươi hợp tác ư? Dựa vào thực lực đại thần ta, chẳng qua chỉ là vấn đề diệt tác ta trước hay diệt người Mán trước. Trẫm chẳng qua không muốn tạo thêm nhiều nghiệp. Nghe vậy Bốc hãn tay thủ sẵn đao nhưng bị Tát đáp đáp đưa tay ra cản lại. Hắn ta nói, hoàng đế đại thần đừng nói lời quá tự mãn, muốn diệt tác ta, trước hết thắng ta rồi hãng nói. Tát đáp đáp ngồi cạnh khuôn mặt đầy lo lắng. Chị Hoàng lẳng lặng vén chạy lên nhìn ra ngoài, nếu trẫm bắn trúng lá cờ kia thì các ngươi hợp tác cùng trẫm thấy sao? Bốc hãn im lặng hồi lâu, ánh mắt nhìn chăm chăm về phía ngọn cờ. Dũng sĩ lợi hại nhất tác ta cũng không thể bắn trúng. Hoàng đến Trung Nguyên nói dốc ghê thật, rồi rất hào sảng mà đưa cung cho chị Hoàng. Hắn ta để lộ ra vẻ mặt khinh thường. Cây cung 32 kg, nếu đến cả dây cung mà cũng kéo không nổi thì đây đúng là trò cười rồi. Tát đáp đáp thấy vậy vội che mặt cũng cạn lời với ông anh. Chị Hoàng khuôn mặt tràn đầy tự tin mà nhận lấy cây cung, dương cung và bắt đầu bắn, động tác nhanh nhẹn dứt khoát, mũi tên bắn ra lao nhanh trúng tâm lá cờ. Thấy vậy binh lính Tát ta hoảng hốt, địch tập kích, địch tập kích. Bốc hãn sững người không tin vào mắt mình, sao có thể? Chị Hoàng lại gần trả lại cây cung, ghé sát tai của Bốc hỗn nói, tướng sĩ Trung Nguyên ngọa hổ tàng long, người khác không nói, Từ Nguyên soái lần này xuất chinh còn lợi hại hơn ta. Bốc hãn vẻ mặt sợ hãi, Từ Nguyên soái ta cũng nghe qua, là người giỏi nhất thần quốc, xem ra lời người này không phải là giả. Lúc này chị Hoàng liền mò trong tay áo, rồi lấy ra một miếng ngọc bội đưa cho Tát đáp đáp, đây là vật phẩm tùy thân của trẫm, ta có thể định một điều khoản với công chúa, người Hán bọn ta xem trọng quân vô hí ngôn. Tát đáp đáp nhận lấy ngắm nhìn ngọc bội, rồi quay sang gọi A Can. Bốc hỗn liền đồng ý, được lần này mà ta còn lề mề thì đánh mất khí khái nam nhi tác ta rồi. Hai người tiến hành bắt tay nhưng Bốc hãn có vẻ không muốn buông tha. Trong hoàng cung anh hậu vẫn đang bận rộn phê duyệt tấu chương, Tiêu Cẩm Minh lại ló cái đầu ra. Ca chỉ ý hồi đáp thư của Bắc Mạc đã gửi đi rồi, huynh không viết cho hoàng tẩu một lá thư nhà sao? Anh hậu thấy vậy liền gõ cho Tiêu Cẩm Minh một cái. Cau mày hỏi, thư nhà cái gì? Tiêu Cẩm Minh ghé lại gần anh hậu, tự nhiên là ân cần hỏi han, dỗ ngon ngọt, rồi lại múa chân múa tay diễn tả cảm xúc, giải bày hết nỗi khổ tương tư. Anh hậu chán nản, tay chống cằm, cái này có tác dụng gì? Tiêu Cẩm Minh vẩy quạt một cái, nữ tử ấy mà, dễ nhất là bị lời ngon tiếng ngọt làm lay động, huynh và hoàng tẩu hai người hai nơi, đúng là thời cơ tốt. Sách gấm gửi nỗi nhớ tương tư. Anh hậu lại suy nghĩ, sách gấm gửi nỗi nhớ tương tư, nhớ đến hình ảnh của Từ Ngọc, rồi đỏ mặt mà hỏi Tiêu Cẩm Minh, làm sao viết? Thời điểm của cao thủ dạy học bắt đầu. Ánh đèn sân khấu dồn hết sự chú ý vào Tiêu Cẩm Minh, hắn ta đứng dưới gốc cây bắt đầu biểu diễn, Thâm cung trăng thu lạnh, nhớ chàng ngóng chàng về. Anh hậu thấy vậy cau mày. Tiêu Cẩm Minh thở dài, chuyện này cũng hết cách, hiện tại hoàng tẩu thân là nam nhân, nếu dùng khẩu khí của hoàng đế để viết, lỡ bị người khác thấy thì toi. Anh hậu tức run người rồi đá bay Tiêu Cẩm Minh đi. Anh hậu trầm ngâm đứng bên cửa sổ ngắm nhìn bầu trời. Bên phía chị Hoàng khi nhận được thư thì hoảng hốt,
Nói lại lần nữa đây là ai viết? Từ Nguyên Soái đưa lá thư cho chị Hoàng kêu tự đọc đi. Chị Hoàng đọc thư mà đỏ mặt. Đông Tuyết Chi nhớ đến đông đến trời lạnh. Thư ngắn không nói được nỗi nhớ dài. Chị Hoàng liên tục lặp lại thư ngắn, không nói được nỗi nhớ dài, nỗi nhớ dài. Nhớ. Lúc này Tát Đáp Đáp phía sau liền lén nhìn. Chị Hoàng vội cất lá thư đi. Cô nhìn gì đó? Tát Đáp Đáp nói. Xem ra chắc là người trong lòng ngài gửi đến rồi. Đợi đến Vương Đình ta tặng ngài báu vật của tác ta, mang về nhà lấy lòng người trong lòng. Chị Hoàng bất lực ôm mặt còn tưởng tượng ra hình ảnh mình đeo trang sức. Thôi châu báu bỏ đi, người đó của ta không thích châu báu. Tát Đáp Đáp hỏi lại. Vậy ngài muốn gì? Muốn. Suy nghĩ hồi lâu chị Hoàng nói. Hồn tiêu, thần quốc đại doanh. Chị Hoàng và các binh sĩ tướng lĩnh cùng nhau xuất phát. Toàn quân thoái lui khỏi địa hạt của người Mán. Từ Tranh chắn trước ngựa của chị Hoàng. Hoàng thượng chúng ta vừa thắng trận, không tranh thủ truy kích thì thôi đi, sao lại lui quân? Hai người bốn mắt nhìn nhau. Trẫm đã hạ chỉ quân lệnh không thể trái. Từ Nguyên Soái liền ra lệnh cho toàn quân lui đi. Quân Tát ta liền bẩm báo toàn quân lui rồi. A Bốc Hỗn nói. Quả nhiên ta đoán không sai, người mà nhất định đã liên minh với thần, mấy ngày trước len lén tập kích quân ta. Đáp Đáp Nhĩ Cát Cát nghe vậy kích động, tay nắm chặt. Sao có thể? A Bốc Hỗn nói tiếp, nhất định thần đã đồng ý cho người Mán lợi lộc gì đó. Quân của bọn chúng đánh người Mán cũng đã lui rồi, chuẩn bị nội ứng ngoại hợp, muốn hợp sức mưu hủy Tác ta. Nghe vậy Đáp Đáp Nhĩ Cát Cát bắt đầu lo lắng, bọn người Mán đáng ghét, chúng ta không thể ngồi đây đợi chết. Vâng, thần đề nghị chúng ta tiên hạ thủ di cường, tranh thủ lúc bọn chúng đang lơ là bất ngờ tập kích người Mán. Bên phía chị Hoàng đang uống nước một cách ngấu nghiến, vừa thưởng thức điệu múa của người đẹp, thấy vậy hai chữ hôn quân hiện rõ trên đầu. Từ Tranh cũng tức giận. Lúc này quân lính vào báo người Mán và người Tác ta đánh nhau rồi. Từ Tranh thấy vậy kinh ngạc, sao bọn chúng lại đánh nhau? Chị Hoàng khẽ cười rồi đứng dậy, chúng tướng nghe lệnh toàn binh và trẫm cùng đánh vào vương đình Tác ta. Vâng. Bên cung đình Tác ta, Đáp Đáp Nhĩ Cát Cát lo lắng không yên thì nhận được tin báo, đại quân thần quốc đánh đến dưới cửa thành chúng ta rồi. Hắn ta giật mình đánh vỡ ly, kẻ nào dám phạm đến vương đình ta? Lúc này chị Hằng và Tát Đáp Đáp cùng đi vào trong, hắn ta nhìn thấy thì mặt mày tái mét. Tát Đáp Đáp từ từ bỏ áo choàng xuống. Mấy ngày sau, mọi người đều quy phục Tát Đáp Đáp, trước điện đều đang quỳ xuống. Tát Đáp Đáp lên tiếng, trước khi lâm trung phụ vương đã nói, vương vị là truyền cho Đáp Nhĩ Hốt Na. Hôm nay ta lấy lại vương vị, các vị có gì muốn nói không? Ai nấy đều đồng loạt hô to, Ngô Vương. Đáp Nhĩ Hốt Na mỉm cười hài lòng rồi quay sang hỏi A Bốc Hỗn, Cát Cát đâu? Lúc này Đáp Đáp Nhĩ Cát Cát đang cưỡi ngựa bỏ trốn. Từ Nguyên Soái liền cho quân tấn công, hắn ta sợ hãi, đáng chết, thần vốn không liên minh với người Mán, bây giờ người Mán vốn không chặn nổi truy kích của thần. Hắn ta nhớ lại thì cay cú, trúng kế rồi. Lúc này có người hỏi, vương chúng ta phải làm sao? Tạm lui quân, đợi ta điều chỉnh lại lực lượng rồi sẽ đoạt lại vương vị. Đáp Nhĩ Cát Cát nhìn ra phía xa, ánh mắt hận thù thể hiện rõ, hơn nữa lần này phải diệt cỏ tận gốc. Trong cung Tiêu Cẩm Minh đang say giấc ngủ thì có bẩm báo, việc lớn, hoàng thượng dẫn quân tấn công vương đình Tác ta. Báo việc lớn, Từ Nguyên Soái đã đánh đuổi người Mán qua Âm Sơn. Tiêu Cẩm Minh giật mình bật dậy, ca việc lớn. Anh hậu bình tĩnh nâng tách trà, trẫm đã biết rồi. Tiêu Cẩm Minh liền trêu chọc, vậy thư nhà mà tẩu tử gửi, huynh cũng thấy rồi. Anh hậu giật mình, thư nhà gì chứ? Rồi giật lấy bức thư từ chỗ Tiêu Cẩm Minh, trẫm phải giúp vương nữ ổn định vương thất Tác ta, lại ký hiệp ước liên minh. Đầu xuân năm sau mới về, đùi dê Tác ta ngon vô cùng, đến lúc đó tiện thể mang một ít về cho nàng thưởng thức. Đọc đến đây mặt anh hậu tối sầm, hơn nữa ta cũng nhớ chàng. Trong hoàng cung Tác ta mở một bữa tiệc linh đình. Đáp Nhĩ Hốt Na nhìn chị Hoàng mà mỉm cười, rồi cô đứng dậy nói, cướp hoàng vị về như hôm nay, may mà nhờ có hoàng đế đại thần ở tại đây, kính hoàng đế bệ hạ một ly. Chị Hoàng cũng nâng ly lên cụng chén, chuyện nữ vương đã đáp ứng trẫm, cũng nhất định phải làm. Đáp Nhĩ Hốt Na uống cạn chén rượu, đó là đương nhiên. Hai người nhìn nhau mỉm cười, A Bốc Hỗn cứ chăm chăm nhìn hai người họ. Hai người cười nói vui vẻ, khiến A Bốc Hỗn trí tưởng tượng lạ bay cao. Chuyện đáp ứng. Lúc này trong đám vũ nữ có sát thủ, cô ta rút dao ra lao tới tấn công. Vũ hội trở nên hỗn loạn. A Bốc Hỗn lo lắng, bệ hạ. Lúc này chị Hoàng lao lên chặn được đao của thanh sát thủ, màng che mặt từ từ rơi ra, là Đáp Nhĩ Cát Cát. Đáp Nhĩ Hốt Na thấy vậy kinh ngạc, hắn ta vẫn lao lên, đi chết đi. Chị Hoàng tung một cước đá bay hắn nằm dưới đất. A Bốc Hỗn lao lên định tiễn hắn ta về Tây Thiên luôn. Lúc này Đáp Nhĩ Hốt Na liền ngăn cản, đừng giết hắn, đó là đệ đệ ta. Nhưng mà đao nhanh hơn lời nói, một nhát chém xuống. Đáp Nhĩ Hốt Na ánh mắt thất thần nhìn máu nhuộm thành sông. A Bốc Hỗn liền nói, vương vị chính là dùng máu tươi để tưới lên, nếu đã lựa chọn ngồi lên thì phải diệt trừ tận gốc, cho dù có là người thân, đây chính là mệnh của vương. Chị Hoàng nghe vậy liền nghĩ tới Tiêu Cẩm Vân. Gió thổi mạnh, trên chiến trường chị Hoàng buồn bã nói với Từ Nguyên Soái, không về kịp đón năm mới rồi, tuyết lớn phủ kín đường, sợ là không về kịp đón năm mới rồi. Ánh mắt chị Hoàng nhìn cha mình càng thêm sầu não. Phía xa Đáp Nhĩ Hốt Na đi tới, đây là đồ ta đáp ứng cho ngài. Chị Hoàng đưa tay cầm lấy hồn tiêu mà trong lòng vui sướng, nghĩ lại những kỷ niệm đã qua, đợi ta trở về chúng ta liền có thể hoán đổi thân thể rồi, chàng phải bình an nhé Tiêu Cẩm Vân.
Trong hoàng cung tuyết đã rơi, Tiêu Cẩm Minh bèn ngâm một câu thơ, Thụy Tuyết Triệu Phong Niên. Nghe vậy tên bên cạnh có lòng tham bèn nói, vương gia nói rất đúng. Tuyết chính là điềm lành, năm sau nhất định là năm bội thu, hoàng thượng đã lâu không về triều, chuyện trong triều vẫn luôn nhờ cậy vào vương gia, trời cho điềm lành như hôm nay, chính là nhắc nhở vương gia nắm lấy cơ hội. Tiêu Cẩm Minh hỏi lại, cơ hội gì? Lão ta nhìn trái ngó phải thấy không có ai bèn nói, ngôi vị đế vương, vương tử hoàng tôn đều làm thế, vương gia chính là thịnh thế danh chủ. Tiêu Cẩm Minh nghe vậy giật mình, hoàng huynh đang ngồi sau tấm màn chắn gió nghe, tên này lại dám cổ động mình tạo phản cướp vị. Rồi Tiêu Cẩm Minh hét vào mặt hắn, to gan, rồi chỉ tay thẳng mặt hắn, những lời hôm nay bổn vương sẽ xem như chưa từng nghe, mau cút đi. Hắn ta đành bực tức bỏ đi. Anh hậu mặt đầy tức giận. Tiêu Cẩm Minh vội quỳ xuống, ca chuyện này không liên quan đến đệ không thân với hắn ta, nào ngờ hắn ta lại đến kêu đệ tạo phản. Anh hậu không trách Tiêu Cẩm Minh, chuyện này không đơn giản, đệ lại rất bình tĩnh, nếu còn có ai khuyên đệ, lập tức báo cho ta. Lúc này có bẩm báo, khởi bẩm hoàng hậu nương nương, thái hậu gọi người qua đó. Tại Từ An cung, thái hậu nói, hoàng thượng không về đón năm mới. Yến tiệc trong cung năm nay do con cố gắng chuẩn bị rồi. Anh hậu nghe vậy sửng sốt, xung quanh mọi người đều bàn tán. Sau đây sắp có chuyện vui xem rồi. Trong hậu cung mấy phi tần tụ tập tám chuyện, một phi tần liền nói, hậu yến năm trước đều là do thái hậu mang theo quý phi cùng nhau chuẩn bị, nay toàn bộ đều do hoàng hậu chuẩn bị sao? Nhìn sắc mặt của Đức phi trở nên ủ rũ, cô ta định nói thêm, sợ là, nhưng Triệu thị liền đưa tay ra ngăn lại, thận trọng lời nói, ta đã không còn là quý phi nữa rồi. Nhưng rồi cô ta lại mỉa mai thêm, hoàng hậu nương nương xuất thân danh môn, tự bản thân biết xử lý ổn thỏa. Ánh mặt cô ả đầy cam phẫn, đều là do cô ta tự chốc lấy. Cô ả nghĩ lại, lúc anh hậu đang ngồi sắp xếp chuẩn bị cho yến tiệc thì có người bẩm báo, hồi bẩm hoàng hậu nương nương, Đức phi cầu kiến. Anh hậu nghe cái tên Đức phi thấy lạ lạ, suy nghĩ một lát rồi nhớ lại, quý phi Triệu thị giáng chức làm Đức phi. Lúc này cô ả Đức phi bước vào, thỉnh an hoàng hậu nương nương. Anh hậu vẻ mặt khó chịu hỏi, ngươi đến làm gì? Cô ả mỉm cười thảo mai nói, còn không phải vì chuyện cung yến sao? Cô mẫu, thái hậu lệnh cho thần thiếp đến giúp đỡ nương nương. Rồi cô ta tiến lại gần chỗ anh hậu, rất tự nhiên mà cầm lấy quyển sách trên bàn. Anh hậu liền gõ mạnh vào tay cô ta, rồi giật lấy sách ôm vào lòng, không cần đâu, bổn cung tự mình xử lý. Đức phi vẻ mặt không hài lòng nhưng cũng không có cách nào. Anh hậu rất đề phòng cô ta, dựa vào thủ đoạn của quý phi, không biết sẽ xảy ra chuyện gì. Đến lúc đó lại đổ lên đầu Từ Ngọc. Cô ả Đức phi liền nói, nếu hoàng hậu nương nương không cần thần thiếp, vậy thần thiếp không ở đây làm mất hứng thú của người nữa. Rồi cô ta rời đi giọng điệu đầy thách thức, mong hoàng hậu nương nương nói với thái hậu một tiếng, không phải do thần thiếp trộm lười không giúp đỡ. Hồi ức kết thúc, Đức phi vẻ mặt đầy đắc ý. Hai tên bên cạnh mặt mày cau có mà hùa theo, cô ta là một nữ võ tướng hiểu cái gì. Đúng vậy, cung yến lớn như vậy, xảy ra một chút chuyện cũng có thể làm mất mặt. Lúc này có tỷ nữ truyền chỉ đến, hoàng hậu nương nương có chỉ, mời các nương nương đến Phượng Nghi cung. Tại Phượng Nghi cung không khí ảm đạm gượng gạo, anh hậu cầm cuốn sổ đi qua đi lại. Lúc sau anh hậu mở miệng nói, cung yến đón giao thừa là chuyện lớn, phi tần có phẩm cấp cũng cần phải ra sức. Thục phi phụ trách thức ăn của yến tiệc, Đức phi phụ trách trang trí cung điện, đèn nến thắp sáng, Lệ tần phụ trách chỗ ngồi vợ của các quan lớn. Vừa nghe gọi đến tên mấy vị nương nương này mặt mày cau có, cũng không khỏi bất ngờ. Hoàng hậu sao lại hiểu lễ nghĩa đến vậy? Thấy vậy Đức phi lên tiếng nói, khởi bẩm hoàng hậu nương nương, những năm qua kinh phí cung yến đều được phân phát trước, lần này có phải? Anh hậu đáp, kinh phí tự có phủ nội vụ hạch toán, các ngươi có cần gì thì viết ra giấy trình lên, tự sẽ có người phân phát. Rồi tay chỉ mặt từng người, mỗi người phụ trách một bộ phận, sai chỗ nào thì nghiêm phạt người phụ trách chỗ đó, các ngươi cẩn thận mà làm, gặp khó khăn chỗ nào phải báo ngay cho bổn cung. Mấy cô ả cay cú nhưng cũng phải nghe theo. Về đến cung Đức phi tức giận đập mạnh xuống thành ghế, sao đột nhiên trở nên lợi hại như vậy? Hai người Thục phi và Lệ phi đầy cũng khó hiểu. Nô tỳ bên cạnh liền nói, nương nương không cần để ý, cung yến đều có đấu thơ, hành tử lệnh, những năm trước hoàng hậu không tham gia, năm nay hoành hậu chủ trì nhất định cần tham gia. Nghe vậy mấy cô ả như vớ được vàng, hài lòng mà nhìn cô tỷ nữ, đúng nàng ta cũng chẳng biết mấy chữ, đến lúc đó có trò vui rồi. Đêm cung yến rất nhanh đã đến, anh hậu và thái hậu ngồi nghiêm trang, các cung nữ lần lượt dâng món ăn, đêm cung yến diễn ra rất suôn sẻ, thái hậu hài lòng khen ngợi, con làm tốt lắm. Thấy vậy Đức phi và Thục phi khó chịu nhìn nhau, Thục phi liền đứng dậy nói, hoàng hậu nương nương lệnh tần thiếp phụ trách giải trí trong cung yến, giờ đây hoàng thượng bên ngoài nên không lấy ca vũ làm vui, vậy thì ta hành tử lệnh đi. Anh hậu nâng chén rượu lên, rồi hỏi lại, lấy gì làm lệnh? Thục phi đáp lời, các vị quý nữ hoàng thành độc nhiều thi thư, chi bằng lấy thi thư làm lệnh, vế đối trước sau, biện pháp tu từ nối chữ. Tần thiếp đề một câu thơ, xin hoàng hậu nương nương chỉ giáo. Hôm nay chúng ta đang ở Thụy Tuyết viện, vậy thì bắt đầu từ đây đi. Rồi Thục phi bắt đầu ngâm thơ. Thụy Tuyết điện quan Thụy Thuyết, lãnh thanh giai thượng thán lãnh thanh. Mọi người nghe vậy xôn xao bàn tán, câu tiếp theo nối tiếp chữ thanh, còn phải một vế đối ngay ngắn cái này. Đức phi ngồi cạnh hài lòng mà mỉm cười, anh hậu không hoảng loạn mà mỉm cười đầy tự tin. Thanh thủy hà bạn ẩm thanh thủy,
Thái Bình thịnh thế sướng Thái Bình. Khi nghe anh hậu đối thơ xong, bọn người Đức Phi sốc không thể tin được, ai nấy mặt đều ngỡ ngàng, ngay cả Thái hậu cũng kinh ngạc không giấu nổi. Mấy người bên dưới xôn xao bàn tán, tài văn của hoàng hậu sao đột nhiên lại bay cao lên thế, đúng vậy, nàng ta chẳng phải là con của võ tướng sao? Hẳn là mấy ngày gần đây được Tư Giao Vương chỉ điểm rồi. Nghe vậy cô ả Đức Phi cay cú, mấy đứa này nhắc chuyện này hại ta bị cô mẫu trách tội. Đức Phi liếc mắt lườm mấy đứa kia, thận trọng lời nói. Anh hậu không để ý mấy lời bàn tán, nói câu tiếp theo. Tần mỹ nhân tiếp. Tần mỹ nhân nghe vậy không có phản ứng gì. Xuất thân của Tần mỹ nhân không cao, nhưng rất có tài học, trong hậu cung chỉ có nàng ta mới trò chuyện được với trẫm. Anh hậu nhớ lại, chữ của hoàng thượng cốt cách rắn giỏi, nếu người không phải là hoàng thượng nhất định sẽ trở thành người nổi tiếng. Tiêu Cẩm Vân liền đáp lại, trong hậu cung này cũng chỉ có nàng có thể cùng trẫm nói chuyện thi thư, ta cứ tưởng Tần mỹ nhân là tri kỷ của mình. Anh hậu nghĩ thầm trong lòng, từ khi đổi thân thể với Từ Ngọc thì không còn nói chuyện với Từ mỹ nhân nữa rồi, bây giờ trong đầu toàn là nụ cười trong sáng của Từ Ngọc. Thậm chí đã rất lâu ta không nhớ đến vị tri kỷ này rồi. Sau khi cung yến kết thúc, Tần mỹ nhân một mình đi dạo, tâm trạng cô ủ rũ không vui. Anh hậu phía sau tiến lại gần hỏi, vừa rồi nàng đối thơ Thái hậu rất thích, đang muốn thưởng cho nàng, sao lại ra đây? Tần mỹ nhân ánh mắt thù địch liếc nhìn anh hậu, rồi hành lễ nói, nương nương tự mình ra đây với nô tỳ, có gì chỉ giáo? Anh hậu nhận ra thái độ khó chịu của cô ta, hỏi lại, đây là thái độ gì? Tần mỹ nhân khẽ mỉm cười, lẽ nào hoàng thượng không ở trong cung, nương nương cuối cùng cũng nhớ tới việc phải đối phó với ta rồi. Rồi cô ta tiến lên một bước, ta nghĩ nương nương đừng nên kích động, năm đó vì sao mất Phượng ấn, chắc nương nương chưa quên chứ? Nghe vậy sắc mặt anh hậu tái mét, rồi nghĩ lan năn đó, lúc ta vội vã đến thì đã rất khốc khí, thấy Tần mỹ nhân hôn mê trên mặt đất, máu nhuộm đỏ. Nô tỳ của cô ta quỳ xuống khóc lóc kể lể, nguyệt sự của mỹ nhân vừa đến, thân thể không tốt, chịu không nổi sự trừng phạt của hoàng hậu nên liền băng huyết rồi. Lúc này Từ Ngọc cố gắng giải thích, thiếp chẳng qua chỉ phạt nàng ta nhảy cóc vài vòng, nào biết thân thể nàng ta lại yếu như vậy. Tiêu Cẩm Vân tay nắm chặt, liền mắng Từ Ngọc, ngươi cho rằng ai cũng như ngươi, chỉ giỏi múa thương mà chẳng biết gì sao? Phạt nàng ấy nhảy cóc, chỉ ngươi mới nghĩ ra được, nếu người không quản được hậu cung thì mang Phượng ấn trả lại mẫu hậu đi. Nghe vậy ánh mắt Từ Ngọc tràn đầy sự thất vọng. Hồi ức kết thúc, Tần mỹ nhân đắc ý lưới qua, anh hậu bây giờ mới thầm nghĩ, chẳng lẽ chuyện năm đó còn ẩn tình gì? Đang tập trung suy nghĩ thì có tiếng nói trêu chọc vọng vào, hôm qua còn thâm tình khẩn thiết với lá thư kia, hôm nay sao lại đứng núi này trông núi nọ rồi, quả nhiên quân vương bạc tình. Nghe Tiêu Cẩm Vân nói vậy, anh hậu sắc mặt đen lại, câm miệng. Tiêu Cẩm Minh nhìn Tần mỹ nhân rồi nhận ra gì đó, nàng ta chẳng phải mỹ nhân phủ Tam hoàng thúc tặng sao? Anh hậu đáp, nàng ta là con gái tội thần, đưa vào vương phủ làm nô tỳ, sau đó được Tam hoàng thúc gửi đến. Anh hậu bực mình hỏi lại Tiêu Cẩm Minh, bách cung yến bên đó, sao đệ lại chạy ra đây, không chủ trì cung yến lại lén chuồn rồi? Tiêu Cẩm Minh lắc đầu phủ nhận, đệ không có lén chuồn, mấy ngày trước đệ thấy con trai nhà Tam hoàng thúc Cẩm Lạc qua lại với tên văn thần khuyên đệ mưu phản. Anh hậu nghe vậy sắc mặt nghiêm trọng, nghĩ ngay tới Tam hoàng thúc mưu phản rồi hỏi, hắn ta chạy đi đâu? Tiêu Cẩm Minh chỉ về hướng đó. Anh hậu càng sốc hơn, hướng Tần mỹ nhân vừa đi ra. Tiêu Cẩm Minh sắc mặt u ám, gió to trăng tối, cô nam quả nữ, chắc không trùng hợp vậy chứ? Anh hậu trong lòng rối bời, đệ để ta yên tĩnh một chút. Anh hậu sắc mặt bất an, nửa đêm, nhi tử của Tam vương gia, mỹ nhân phủ ta vương gia, nếu thực sự đội nói xanh, vậy cái này chỉ sợ đội không chỉ 1-2 ngày. Càng nghĩ anh hậu càng cay cú, cơ thể tức giận đến run người mà mắng, khốn nạn. Tiêu Cẩm Minh đặt tay lên vai an ủi, trong lòng nghĩ thầm, cưới nhiều vợ đúng là đáng sợ thật. Giữ không kỹ ngày đó liền, anh hậu thực sự bùng nổ, hét lớn, cẩu nam nữ, chấm phải đi vạch trần bọn họ. Vừa đá chân bước đi, Tiêu Cẩm Minh liền nhanh chóng kéo lại, đừng mà, huynh bây giờ là hoàng hậu không phải hoàng đế, huynh nghĩ bọn họ sẽ sợ huynh sao? Anh hậu tức giận nhưng rồi cũng nghĩ lại. Tiêu Cẩm Minh nói tiếp, Tiêu Cẩm Lạc võ công cao cường, chúng ta đều không phải đối thủ của hắn, một khi hắn đã nổi lên ý xấu, liền trực tiếp giết huynh. Nghe vậy anh hậu sợ hãi, theo đó cũng là sự tức giận, vậy liền bỏ qua không quan tâm đến họ sao? Để mặc phi tần của trẫm. Tiêu Cẩm Minh bất lực, vậy nên để đệ đi. Tiêu Cẩm Minh dẫn theo một đám người tay cầm đuốc, người đâu bao vây khu vườn này lại cho bổn vương, một con chim cũng không thể để lọt, từng người bắt đầu làm theo mệnh lệnh. Lúc này có người báo, hồi bẩm vương gia. Nghe xong hai người đến gặp Tiêu Cẩm Lạc, hắn ta đứng đó chờ sẵn, giọng điệu mỉa mai nói, Cẩm Minh ca sao đột nhiên lại bao vây khu vườn này, ta đang lén đi tiểu trong này, sợ đến nỗi thiếu chút nữa tiểu ướt quần rồi. Tiêu Cẩm Minh mặt nhăn nhó đáp, tên tiểu tử này sao lại chạy đến đây tiểu, không sợ thái hậu véo tai sao? Anh hậu phía nhau liếc mắt nhìn hắn. Tiêu Cẩm Lạc liền nói, hoàng tẩu sao lại ở đây? Anh hậu bình tĩnh đáp, cây châm của bổn cung rơi ở đây nên mới kêu thị vệ đến tìm, làm đệ sợ hãi rồi. Rồi anh hậu liếc nhìn về phía sau, tìm thật kỹ vào, nhất định phải tìm ra cho bổn cung. Nghe vậy Tiêu Cẩm Lạc sợ hãi, tay run rẩy nắm chặt lại. Quân lính bắt đầu tìm kiếm, hắn ta liếc nhìn rồi lắc đầu nhẹ. Tiêu Cẩm Minh để ý thấy liền giơ tay phía sau ra hiệu. Lúc này có người đem châm lên, hoàng hậu nương nương.
Có thể là cái này. Anh hậu cau mày quay lại, cầm lấy cây châm, không sai, chính là cái này. Thưởng. Quân lính liền quỳ xuống, tạ hoàng hậu nương nương ban thưởng. Rồi anh hậu tiến lại gần Tiêu Cẩm Lạc, hai người các đệ mau về đi, tránh làm trò cười cho bách quan. Tiêu Cẩm Minh nghe vậy ngỡ ngàng. Anh hậu vẫn mỉm cười, Tiêu Cẩm Minh hiểu ý liền kéo Tiêu Cẩm Lạc đi luôn. Vâng. Lúc này chỉ còn một mình anh hậu tức giận tay nắm chặt bẻ gãy luôn cả cây châm. Chuyển cảnh tới thư phòng, Tiêu Cẩm Minh cứ nhìn chằm chằm chiếc châm gãy rồi thở dài, trước đây vài ngày huynh còn làm ra vẻ, trong biển nước mênh mông, chỉ chọn múc một gáo nữa cơ. Rồi cầm nửa chiếc châm lên nhìn ngắm, tẩu tử mới đi có vài ngày, huynh đây liền vì một nữ nhân khác mà ruột gan đứt đoạn rồi. Anh hậu liền gõ cho Tiêu Cẩm Minh một cái. Không phải là trẫm nhớ nhung Tần mỹ nhân, trẫm luôn lo lắng về quốc sự, chuyện hậu cung trẫm từ trước đến nay chưa từng để vào trong lòng, tất cả đều giao cho mẫu hậu làm chủ. Trẫm chỉ là chán ghét những kẻ phản bội, bất kể là bạn hay là thần tử. Tiêu Cẩm Minh nghe vậy kinh ngạc, huynh là nói Tần mỹ nhân là nội gián mà Tam hoàng thúc sắp đặt vào đây? Anh hậu đáp, nào có chuyện lén sắp đặt, người ta là quang minh chính đại tặng đến đây. Trước đây trẫm chưa từng hoài nghi Tam hoàng thúc bất cứ chuyện gì, bây giờ xem ra nàng ta ám hại Từ Ngọc, chỉ sợ hoàn toàn không phải chuyện ghen tuông tranh đấu của nữ tử, mà là có mưu đồ khác. Lúc đầu cảnh quần của Tần mỹ nhân dính máu, cứ luôn có cảm giác chỗ nào đó kỳ quái. Tiêu Cẩm Minh chiêm thêm một câu, còn nói nữa, không phải do huynh, cô ta sao có thể đật được? Anh hậu bị nói trúng tim đen liền đá đít Tiêu Ẩm Minh đi, bây giờ trẫm không phải đang sửa sai sao? Mau đi gọi lão đại Từ ra tiến cung một chuyến, mục đích của bọn họ là hoàng đế, tẩu tử của đệ có nguy hiểm, trẫm phải sớm chuẩn bị. Đêm trăng sáng, tròn vành vạnh, trong khuôn viên, Tiêu Cẩm Minh và Từ Quân đang rón rén bước đi, Cẩm Minh khẽ nhắc nhở, "Xuyệt, đừng làm kinh động đến người bên cạnh." Nói rồi hắn nhìn ngó xung quanh như muốn chắc rằng ở đây không có ai, quay sang Từ Quân, tay chỉ về phía căn phòng. Cẩm Minh tiếp lời, "Hoàng hậu nương nương ở bên trong, ngươi vào đi." Bước vào trong, anh hậu đã mỉm cười dịu dàng chào đón anh. Anh hành lễ, "Chào hoàng hậu nương nương." Anh hậu đỡ lấy hai tay của Từ Quân, ân cần hỏi, "Không cần đa lễ, thương thế của đại ca gần đây có tốt chút nào chưa?" Từ Quân không khỏi cảm kích, đáp lại, "Nhờ phúc của hoàng hậu nương nương, đã hoàn toàn khỏi bệnh rồi." Anh hậu sau khi nghe đại ca trả lời, nhẹ nhàng nói, "Vậy càng tốt, có một chuyện quan trọng cần phải giao cho đại ca làm." Rồi anh hậu rút ra một chiếc lệnh bài màu vàng, trên đó có hai từ Cửu môn. Từ Quân ngạc nhiên, đây là hoàng đế Tiêu Cẩm Vân trong thân thể của Từ Ngọc tiếp lời, "Đây là 9 cổng hoàng thành, bao gồm cả kinh kỳ đại cung, đều giao cho huynh cai quản." Nghe vậy, đại ca. Từ Quân gõ vào trán của tiểu muội, nói với thái độ nghiêm túc và quyết đoán, "Làm càn, thứ này cũng có thể tùy tiện cầm à, mau trả lại đi." Tiêu Cẩm Vân nghĩ thầm, đổi thân thể đúng là hơi bị không tiện, Từ ra sao mà toàn người đầu gỗ nhỉ. Trong lòng anh cũng không khỏi cảm thán, nhưng mà Từ ra quả thật trung thành bậc nhất, để giải thích cũng như thuyết phục Từ Quân hãy cầm chiếc lệnh bài đó, nàng cười nói với biểu cảm nhí nhảnh, "A ha ha, thực ra cái này là do hoàng thượng trước khi đi để lại cho muội đó." Dù vậy, Từ Quân vẫn không chịu nhận, vẻ mặt hơi khó chịu, bảo nàng rằng, "Nhưng nay là Tiêu giao vương gia giám quốc, dù có đưa Cửu môn lệnh thì cũng phải do vương gia đưa chứ." Từ Ngọc nàng cũng bất lực rồi. Ở bên ngoài cửa, Tiêu Cẩm Minh khẽ che miệng, anh ta ngó vào giải vây, "Chuyện này ta đã bàn xong với hoàng tẩu rồi." Bấy giờ đại ca Từ Quân mới yên tâm đưa tay nhận lấy Cửu môn lệnh mà tiểu muội đưa cho. Anh hậu dặn dò anh, "Đại ca, bọn muội phát hiện manh mối Tam hoàng thúc thực thi ý đồ mưu phản, nhưng kinh kỳ cung hiện giờ do Tiêu Cẩm Lạc quản lý, nay hoàng thượng lại ngự giá thân chinh bên ngoài, bọn muội lo lắng." Từ Quân nhìn tấm lệnh bài, không nói nên lời, sau đó anh cúi đầu, chắp tay cung kính nói, "Thần nhất định không phụ sự phó thác, nhất định sẽ bảo vệ tốt Cửu môn, bảo vệ hoàng thượng." Thế rồi anh quay trở ra, nhìn theo bóng lưng đại ca dần khuất. Tiêu Cẩm Vân trong cơ thể của hoàng hậu thắc mắc, rõ ràng có chuyện thế này có thể dựa vào trung thần, tại sao trước đây lại có nhiều nghị kỵ chứ? Đang mải mê suy nghĩ thì tiếng nói của tiểu đệ Cẩm Minh vọng lên bên tai, "Chậc chậc, sao giờ cái tiếng đại ca này kêu thuận mồm vậy ta?" Khoanh tay trước ngực. Cẩm Vân trong cơ thể của Từ Ngọc nói, "Bên ngoài thì giao cho Từ gia đại ca, bên trong thì phải nhờ chúng ta rồi." Thế rồi chàng cười nhẹ, "Ta phải chuẩn bị cho Từ Ngọc một phần đại lễ." Hoàng hậu có lệnh, gọi Khương Viện Chính đến một chuyến. Khương Viện Chính bước vào, có chút bất ngờ, "Hoàng hậu nương nương." Quay lại hồi ức hoàng hậu và hoàng thượng bị hoán đổi cơ thể. Hoàng thượng nói, nàng đi gặp mấy người này, nói với từng người bọn họ rằng lúc nàng không ở trong kinh, nghe theo sắp xếp của hoàng hậu, vừa nói vừa giơ một tờ giấy ra. Hoàng hậu đáp lại, "Không vấn đề." Kết thúc hồi ức, hoàng hậu hỏi Khương Viện Chính, "Trước khi hoàng thượng đi, có bàn giao gì với ngươi không?" Khương Viện Chính suy nghĩ, mỉm cười đáp, "Chỉ nghe theo sai khiến của nương nương." Hoàng hậu nghiêm mặt, tay cầm cuốn sổ, "Nhân lúc vài ngày nay hậu cung không có chuyện, ta dự định thống kê lại tình trạng sức khỏe của phi tần hậu cung. Chủ yếu muốn xem kinh nguyệt có đúng ngày hay không, có thích hợp để sinh đẻ không." Khương Viện Chính có chút bất ngờ, trầm mặc. Hoàng hậu tiếp tục, "Bổn cung biết, ngươi chỉ tận hiến với hoàng thượng, không tham gia chuyện hậu cung, nhưng mà những chuyện này liên quan đến an nguy của hoàng thượng, bổn cung không bảo ngươi hại người,
chủ yếu là muốn thăm dò một chuyện. Ở Từ Ninh cung, Thái hậu hiền từ hỏi, đang yên ổn thế này, sao lại bảo Thái y đi bắt mạch cho tất cả các phi tần? Hoàng hậu rót trà, vừa đưa Thái hậu vừa đáp. Thái hậu luôn vì chuyện hoàng tự mà lo lắng, thần thiếp muốn nhân lúc rảnh điều dưỡng thân thể cho các phi tần hậu cung, đợi hoàng thượng trở về cũng tiện. Thái hậu hài lòng, vẫn là con suy nghĩ chu toàn. Gọi Thái y nội trong 10 ngày lên danh sách các phi tần thích hợp sinh đẻ dâng lên đây. Hoàng hậu cúi đầu, vâng. Chuyển cảnh Khương Viện Chính thấy mỹ nhân đang ngắm cây đào, mỹ nhân nhìn thấy, thờ ơ. Khương Viện Chính, Thái y chỉ mỉm cười đáp lại. Hai người đã đi vào ngồi, mỹ nhân mở lời, ta là một phi tần thấp kém, sao lại dám phiền Khương Viện Chính đích thân đến đây? Tùy ý phái một đồ đệ đến là được rồi. Khương Viện Chính cười đáp, mỹ nhân có phải là muốn bảo thần nói, người là sủng phi? Thái y viện không dám thờ ơ. Mỹ nhân mặt giận dữ, phiền người đưa cổ tay ra đây. Khương Viện Chính tập trung bắt mạch, bỗng giật mình, quỳ xuống chắp tay, đây là hỉ mạch. Vẻ mặt mỹ nhân hoảng hốt, lo sợ. Mặt mỹ nhân tái đi thấy rõ, hỉ mạch, nàng thẳng thốt, đưa tay lên bụng cảm nhận, ngươi xác định? Khương Viện Chính hơi nhau mày, quay mặt về phía mỹ nhân, đáp, hỉ mạch là mạch tượng đơn giản như vậy, nương nương cảm thấy thần sẽ đoán sai sao? Nói xong hắn hơi khom người thành kính, xin chúc mừng nương nương, tiền thưởng thì không cần đâu, thần chỉ nhận tiền thưởng của hoàng thượng thôi. Nghe thế, mỹ nhân siết chặt tay, nàng hơi nghiêng người về phía trước, nắm lấy tay của Khương Viện Chính đang định rời đi, sau đó đưa cho hắn ta một thỏi vàng, bất khả kháng nói, chuyện này không thể nói ra ngoài, nếu không mẹ con ta sẽ mất mạng, chờ thai nhi ổn định rồi báo cho hoàng thượng sau cũng không muộn. Viện Chính đứng im, tay cầm thỏi vàng, suy tính, hoàng hậu đúng là mưu kế thâm tình, thế nhưng hắn bày ra dáng vẻ không bị thuyết phục, để thỏi vàng lên bàn, nói, không được, thế này chính là không làm tròn chức trách của ngự y. Cảm thấy bất lực, mỹ nhân quỳ thụp xuống, hô to, chính viện, thế này cũng không thể. Hắn hốt hoảng xua tay lùi lại, nàng hơi cúi đầu, dưng dưng, ngài biết hoàn cảnh của ta ở trong cung, hoàng thượng đến bây giờ sao còn chưa có tử tự, ngài không biết sao? Nghe nàng hỏi, hắn ngơ ra suy nghĩ, hoàng thượng cố ý đối đầu với thái hậu, hoàng thượng không thích nữ nhân, hay là thân thể hoàng thượng có vấn đề? Nước mắt chảy thành dòng trên khuôn mặt nõn nà, nàng ngước lên nhìn, van nài, việc xấu ở hậu cung không thể nói nhiều với ngài, nhưng vì hoàng thượng ngài hãy giữ bí mật này, sau này chính là đại công thần. Hắn làm ra vẻ thỏa hiệp, nhét thỏi vàng vào túi áo, nói, được rồi, nhưng thần chỉ có thể giúp người che giấu nửa tháng. Sau đó ung dung rời đi. Nhìn theo bóng Viện Chính khuất dần sau cánh cửa, mỹ nhân cắn chặt răng, tay nàng giữ yên trên bụng. Khương Viện Chính đến gặp anh hậu, thả thỏi vàng vào tay nàng, kéo ngươi vào loại chuyện này ủy khuất cho ngươi rồi. Anh hậu vừa nói vừa nắm chặt thỏi vàng trên tay, nhìn chằm chằm vào thỏi vàng, anh khẳng định, yên tâm, nhất định sẽ không vì chuyện này mà giết hại phi tần, thần biết rồi. Viện Chính cung kính nói, sau đó liền lập tức lui đi. Bộp một tiếng, anh hậu ném cuốn sách xuống đất, cười lạnh nói, tần mỹ nhân tháng trước vẫn có nguyệt sự, tháng này nói nàng ta có thai, vậy mà nàng ta cũng tin. Người đâu? Anh vừa dứt lời, bọn hộ vệ đã có mặt đông đủ chờ lệnh. Trong khi đó, ở phủ tần phi, mỹ nhân lén lút đưa phong thư cho một nữ tỳ, căn dặn nhất định phải giao đến tay tiểu vương gia. Trong đêm trăng thanh gió mát, một nha hoàn lén lút chạy qua những tòa thành lớn, cô ta vừa ngó nghiêng xung quanh, vừa tiếp tục bước đi với vẻ mặt lo lắng. Đột nhiên, nhân lúc nha hoàn này không chú ý, một thân thể cường tráng chợt xuất hiện ngay trước mặt cô ta. Tức thì, ngay khi phát hiện ra bóng dáng của người đàn ông lạ mặt, nha hoàn kia lập tức hét toáng lên một tiếng, xé tan màn đêm yên tĩnh. Thấy cô ta làm ồn như vậy, tên đàn ông kia cũng không ngần ngại mà bịt chặt mồm cô ta lại rồi xử lý ngay tại chỗ. Trong khi đó, ở phía bên kia, một hạ nhân đang dâng thư tín lên cho anh hậu. Anh thấy thế, cũng không chần chừ mà nhận lấy thư rồi chậm rãi đọc. Ở trên bức thư là những nét chữ phong lưu của một người có quý danh là Phá. Người đó viết trên lá thư này nhằm chuyển lời tới ai đó, trừ bỏ mối họa, dùng lại chiêu cũ, xin hãy cho thêm một phần thuốc lần trước. Ngay khi vừa đọc xong nội dung trên thư, sắc mặt của anh hậu lập tức đại biến, anh âm thầm nghiền ngẫm ẩn ý của người tên Phá kia, dùng lại chiêu cũ, trừ bỏ mối họa, rồi không ngừng liên tưởng lại chuyện tang thương khi trước. Lúc ấy, Từ Ngọc đã hết lời cáo trạng với Tiêu Cẩm Vân, tuy nhiên, mọi chuyện lại không như ý cô muốn, quay trở lại thực tại. Sau khi nhớ lại những chuyện cũ trước kia, anh hậu không khỏi tức giận mà nghiến chặt hàm răng của mình. Sau đó, anh liền ném thẳng tách trà trên bàn xuống đất, nhằm giải tỏa phần nào nỗi khó chịu trong lòng. Ít lâu sau, anh hậu chợt tiến vào một căn phòng khác. Ngay khi vừa thấy sự tình bên trong, anh liền không tự chủ được mà lộ ra vẻ mặt cạn lời. Thì ra, ở trong phòng, Tiêu Cẩm Minh đang gối đầu lên đùi của quốc sư Lạc Hàn Anh. Không lâu sau, Lạc Hàn Anh chợt phát hiện ra anh hậu, liền nhanh chóng lay người Tiêu Cẩm Minh rồi nhẹ nhàng gọi hắn, "Hoàng thượng." Thấy hai người bọn họ cuối cùng cũng chú ý đến mình như vậy, anh hậu liền giơ bức thư trong tay lên rồi chậm rãi lên tiếng, "Chấm nhớ là quốc sư có thể giả chữ, mang bức thư này sao lại một bản đi." Lạc Hàn Anh nghe tới đây, liền nhận bức thư trong tay anh rồi đọc qua một lượt. Ngay khi biết được nội dung trong thư, hắn ta liền lộ ra vẻ mặt nghiêm túc. Thấy Lạc Hàn Anh có biểu cảm như vậy, Tiêu Cẩm Minh lập tức xem cái lá thư rồi nhanh chóng hỏi lại, "À, đây là có ý gì?" Tần mỹ nhân hỏi Tiêu Cẩm Lạc thuốc phá thai,
Anh Hậu cũng không giấu giếm mà đáp lại, thấy vậy. Tiêu Cẩm Minh liền không nhịn được mà lên tiếng bình phẩm, ai, sao nàng ta lại kỳ quái thế chứ, thuốc phá thai thì nên hỏi thái y chứ, Tiêu Cẩm Lạc đâu phải đại phu. Đột nhiên, ngay khi hắn chưa kịp nói xong, Lạc Hàn Anh liền giơ cây bút lông trong tay lên, dí thẳng vào mặt hắn rồi nghiêm mặt đe dọa, "Xuyệt, đừng có lại phiền ta phòng chữ." Trong khi đó, về phía nha hoàn khi nãy, cô ta đang bị bắt ép đi tới một căn biệt viện nào đó, phía sau lưng nha hoàn này là tên đàn ông lạ mặt khi nãy. Ngay khi vừa tới nơi, hắn ta liền hô lên, "Đây chính là phủ Tam Vương gia, chủ nhân ngươi bản giao ngươi thế nào?" Chính hành động cưỡng ép đó của tên đàn ông này đã khiến cho nha hoàn không khỏi sợ tới mức mặt mày tái xanh. Tuy nhiên, cô ta cũng không chần chừ lâu, liền nhanh chóng gõ cửa biệt phủ. Tức thì, một lão bà liền đi ra mở cửa. Ngay khi vừa thấy bà ta, nha hoàn này liền đưa ra một lá thư nhỏ rồi từ tốn lên tiếng, "Thư nhà của Tần cô nương." Lão bà kia thấy thế, lập tức nhận thư rồi ngó trái ngó phải một hồi. Sau khi đã kiểm tra xung quanh một cách kỹ càng, bà ta mới yên tâm mà đóng chặt cửa lại. 2 ngày sau, Từ Ngọc chợt lên tiếng hỏi hạ nhân, "Vương phủ bên đó có động tĩnh gì không?" Tên thuộc hạ kia nghe vậy, liền chắp tay rồi bẩm báo lại, "Chưa từng có, tiểu vương gia mấy ngày gần đây không đi đâu cả. Đến nha môn cũng chưa từng đi." Thấy thế, Từ Ngọc liền cười khẩy rồi đáp lời, hắn vẫn thông minh như vậy, "Được thôi, chúng ta không đợi nữa." Ngay khi vừa dứt lời, anh liền nhanh chóng đứng dậy rồi rời đi cùng Tiêu Cẩm Minh. Vừa bước ra khỏi biệt phủ, anh Hậu vừa nghĩ thầm với vẻ mặt nghiêm túc. Đến tẩm cung của Thái hậu đọc thư xong từ thì tức giận tay bóp chặt, "Chuyện này là thật." Anh Hậu mau chóng vỗ lưng Tiêu Cẩm Minh. Tiêu Cẩm Minh nói, "Hồi bẩm mẫu hậu, cung nữ đó do thị vệ bên hoàng huynh bắt được, không thể sai." Lúc này thị vệ dẫn người vào, anh Hậu lên tiếng, "Thư là muốn đưa đến phủ Tam Vương gia, kính dâng cho tiểu vương gia." Tiêu Cẩm Lạc đính thân mở. Thái hậu tay đặt lên ngực trấn an, "Chuyện này liên quan đến bộ mặt hoàng gia, không thể qua loa." "Hoàng hậu con có dự định gì?" Anh Hậu trầm tư suy nghĩ, lấy tính cách Từ Ngọc mà suy đoán, rồi liền quỳ xuống, "Thần thiếp chính là không biết cách nào xử lý, nên nới quấy rầy hoàng hậu." Nghe theo quyết định của mẫu hậu, Thái hậu liền quay sang, "Cẩm Minh." Tiêu Cẩm Minh liền xua tay, "Chuyện hậu cung con không quản nổi, nhưng mà chuyện bên Tam hoàng thúc kia cũng không thể để hoàng huynh mọc một cái sừng vô ích như vậy." Thái hậu tức giận bật dậy, "Con, rồi à nháo má cho bõ tức, con này, lời này không thể nói bậy được." Tiêu Cẩm Minh nhìn anh Hậu, "Ở đây không có người ngoài, chúng ta là người một nhà." "Đúng, chúng ta là người một nhà." Rồi Thái hậu ra lệnh, đi gọi Tam Vương gia và Tiểu Vương gia vào cung gặp ai ra." Một tiếng sau, Tam Vương gia và Tiêu Cẩm Lạc đã có mặt, thêm cả cô ả Tần thị. Thái hậu nói, "Tần thị, ai ra hỏi ngươi, sáng lần trước hoàng hậu phạt ngươi nhảy cóc kết quả lại ra nhiều máu, là có chuyện gì?" Cô ta liếc nhìn Tiêu Cẩm Lạc, Tần thiếp thân thể yếu ớt." Thái hậu tức giận đạp mạnh tay, "Vậy ngươi hỏi xin Tiêu Cẩm Lạc thuốc phá thai để làm gì?" Cô ta nghe vậy sợ hãi. Thái hậu lạnh lùng nhìn Tiêu Cẩm Lạc, "Cẩm Lạc ngươi nói đi." Tiêu Cẩm Lạc cố giữ bình tĩnh, hồi bẩm Thái hậu, "Cẩm Lạc không biết chuyện gì cả, hôm nay là chuyện gì?" Lúc này Tần thị liền đứng dậy quay lưng chạy tới đâm đầu vào cột tự sát. Anh Hậu buồn bã nhìn xác cô ả được đưa đi. Khương viện chính đến khám xét thử. Thái hậu khinh bỉ, "Không biết tốt xấu, uổng phí tính mạng, truyền nhân chứng." Lúc này thị vệ đưa một cung nữ bước vào, nhìn thấy xác của Tần thị cô ta sợ hãi run rẩy. Thời gian nô tỳ ở chung với Tần mỹ nhân không dài, đối với chuyện 3 năm trước nô tỳ hoàn toàn không biết. Lần này cô ta bảo nô tỳ đưa thư cho tiểu vương gia, nói nhất định phải đưa đến. Tiêu Cẩm Lạc vội hét lớn, "Nói bậy, ta và Tần mỹ nhân chẳng qua chỉ mới gặp có mấy lần, lúc nào thân mật đến nỗi đưa thư đến." Cung nữ ăn nói lộn xộn, cũng không thể chỉ vì một bức thư mà đem đống phân này úp lên đầu ta được. Thái hậu vẫn khinh thường nói, "Tiếc cho Tần thị, kiên cường chọn cái chết, lại ủy thác sai người, chọn chúng một quả hồng mềm." Tiêu Cẩm Lạc sợ hãi. Lúc này Tam Vương gia nắm lấy tay con trai, khẽ lắc đầu, rồi lão nói, "Thái hậu Tần mỹ nhân là do thần đưa vào cung, nàng ta hôm nay phạm lỗi sai lớn, đích thực là trách nhiệm của thần, xin Thái hậu trách phạt. Nhưng mà chỉ dựa vào lời của một con nô tỳ thôi, hôm nay Tần thị đã phải chết. Bức thư này có phải thật sự từ tay nàng ta mà ra hay không, hay là do ai đó mô phỏng lại, mong Thái hậu xem xét." Thái hậu bất lực, "Cẩm Minh." Tiêu Cẩm Minh giải thích, "Chuyện này lẽ ra không nên do ta xử lý, nhưng hôm nay nhận được lệnh giám đốc, chỉ có thể tạm dừng chuyện tồi của Cẩm Lạc lại, điều tra rõ thật giả, đợi hoàng thượng huynh về rồi mới giải quyết dứt điểm." Lão ta nghe vậy nghĩ ngay toi chuyện tồi, chính là chuyện tồi của thủ vệ thiên tử, rồi chắp tay phụng mệnh, "Thần tuân chỉ." Lúc này Thái hậu liền gọi, "Hoàng hậu." Bà tay cầm lấy phượng ấn, "Nếu chuyện đã rõ ràng, cũng nên trả vật về với nguyên chủ." Thái hậu nhẹ nhàng đặt phượng ấn vào tay anh Hậu, "Sau này, con trai ta nhờ cậy vào con rồi." Lúc này bên phía Trị Hoàng, đoàn quân đã trở về kinh thành, nhìn thấy Từ Quân từ phía xa, Trị Hoàng buột miệng gọi, "Đại ca, sao lại là huynh?" Lúc này mọi người liền hành lễ, cung nghênh hoàng thượng, thánh giá khải hoàn. Thấy người quỳ trước mặt, Tiêu Cẩm Vân vui mừng hét thật lớn 2 tiếng đại ca, khiến Từ Quân được một phen hoang mang. Thuộc hạ bên cạnh nhìn ra được sự nhầm lẫn của hoàng thượng, mình liền lên tiếng nhắc nhẹ, Hưng hoàng thượng, kia là khuyển tử,
Nghe lời nhắc mặt hoàng thượng có chút biến sắc vì xấu hổ. Thấy người vẫn quỳ ở đó, Từ Ngọc trong thân xác của Tiêu Cẩm Vân vội xuống ngựa đỡ lên, không quên hỏi thăm y, sao lại là Từ tướng quân giữ cổng. Y cũng thành thật trả lời, là ý của vương gia. Nhận được đáp án, bản thân Từ Ngọc có chút ngạc nhiên, nhưng sau đó liền ý thức được ý của vương gia tức là ý của hoàng thượng. Cửu môn cũng không phải là chuyện đùa, Tiêu Cẩm Vân đây là đang trọng dụng Từ gia, qua một hồi cũng nắm bắt được tình hình hiện tại. Ngay sau đó ra lệnh cho quân binh hồi cung. Chân vừa qua cửa, cảnh đầu tiên nàng nhìn thấy là gương mặt lo lắng kèm nước mắt của thái hậu. Bà không nhịn được mà ôm chầm lấy chàng nói, con trai ta chịu khổ rồi. Tiêu Cẩm Vân ở đằng sau cũng một mặt lo lắng khiến Từ Ngọc cảm động không ngừng, nhưng ngoài mặt lại tỏ ra kiêu căng và vui vẻ an ủi thái hậu một câu, không khổ, gió tuyết đại mạc, chém giết nhau trên chiến trường quá đã nghiền. Quả nhiên đúng ý nàng. Thái hậu nhờ đó mà trạng thái dần tốt lên, tự hào khen nàng tốt. Đây mới là dáng vẻ người Tiêu gia nên có. Đằng sau Tiêu Cẩm Minh có ý cười vì sự lo lắng thái quá của Tiêu Cẩm Vân làm chàng bực mình không kiêng nể, liền đánh y một cái thiệt đau. Đánh xong mắt chàng không chần chừ mà hướng về phía người thương. Hai người hoàng thượng và hoàng hậu chạm mắt nhau, phong cảnh xung quanh cũng theo cái nhìn đầy tình ý đấy mà trở lên lãng mạn ngập tràn sắc hồng. Người trong lòng đang ở trước mặt, Từ Ngọc nói với Tiêu Cẩm Vân bằng giọng nói mang trong đó biết bao yêu chiều và nhớ nhung, ta về rồi. Thời gian như ngừng lại, trong mắt họ chỉ toàn là hình bóng của đối phương, thức ăn chưa tới miệng mà bụng đã biểu tình than no. Tiêu Cẩm Minh ngán ngẩm nhịn đau chen vô cắt ngang bằng câu nói, cái đó, hai người còn muốn vào không? Tại chỗ của Lạc Hàn Anh, Từ Ngọc đặt lên bàn một món đồ và nói, đây chính là hồn tiêu, ta tận tay lấy từ Vương đình tát ra. Chắc không sai đâu. Quốc sư mở món đồ hiện ra là một con búp bê vải, ngắm nhìn thật kỹ rồi khẳng định lại lời của chàng. Không sai, là hồn tiêu. Biết được bản thân tìm đúng thứ, Từ Ngọc vui sướng hỏi bao lâu có thể hội chế. Xong rồi ngoan ngoãn chờ đợi Lạc Hàn Anh tính toán. Sau một lúc đáp lại chàng là 3 ngón tay, làm chàng ngưỡng sờ hỏi lại, 3 ngày sao? Tiêu Cẩm Vân thì mặt đầy dấu hỏi chấm, cũng thắc mắc theo một câu, 3 năm sao? Lạc Hàn Anh nghe hỏi mà thở dài, cảm thấy họ đúng là trời sinh một cặp, đoán đâu chật đó, đành vậy y tự lên tiếng đính chính. 3 tháng, trong thiên hạ chỉ còn thừa lại khối hồn tiêu này, thần không thể để xảy ra sai sót, nhất định phải luyện cho quen. Một lần là hội chế thành, biết quốc sư đây là muốn mọi việc phải thật cẩn trọng và hoàn chỉnh. Từ Ngọc cũng không muốn quản nhiều rồi quay sang Tiêu Cẩm Vân hãnh diện nói, quà ta đem về có lợi hại không? Chàng mỉm cười, sau đó dịu dàng nắm tay nàng cất lên chất giọng trong trẻo, ta cũng có thứ muốn giao cho nàng. Tập truyện đến đây kết thúc rồi, nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.